Hi anh em, lại là Hito đây. Tiếp nối chuỗi series tâm điểm tướng. Và hôm nay mình mang đến cho anh em một Pokemon không mới nhưng mà cũng chẳng cũ, mà khá là nhiều anh em thích chơi đấy. Không dài dòng nữa, chúng ta đến luôn với tâm điểm tướng Cerulix, thước đo và tiêu chuẩn của một Pokemon đi rừng hiện nay. Trước hết, nói sơ qua, Cerulix là một Oroder được ra mắt vào giữa tháng 6 năm 2024. Pokemon này có tầm đánh là cận chiến, với sát thương chính bằng sát thương vật lý, là một Oroder đa dụng. Bắt đầu phát huy sức mạnh ở cấp độ 5, Cerulix phù hợp nhất với vai trò đi rừng. Và trong video hôm nay, mình sẽ mang đến phân tích sâu một chút về vai trò này, cũng như là các tiêu chí của một Pokemon đi rừng mạnh cần có. Ok, đi vào nội tại và chiêu thức của Cerulix anh em nhé. Ability của Cerulix khi chưa tiến hóa là Flame Body. Khi này, Pokemon bị tấn công bởi đòn đánh thường sẽ gây sát thương các mục tiêu quanh nó bởi các ngọn lửa. Và thể tại này có thể hồi sau 4 giây từ lúc kích hoạt. Sau khi tiến hóa ở cấp độ 5, Ability của Cerulix sẽ đổi thành Quick Aimer. Khi bị sát thương từ đòn đánh thường chuyển hóa từ chỉ số Attack, Pokemon này sẽ được tăng 10% tốc độ di chuyển trong 3 giây và hiệu ứng này có thể stack 2 lần. Khi Cerulix gây sát thương sẽ làm cho mục tiêu bị cháy. Hiệu ứng này sẽ làm cho mục tiêu nhận sát thương liên tục trong 3 giây và cộng dồn tối đa 6 lần. Sau mỗi lần cộng dồn thì mục tiêu sẽ nhận thêm 50% sát thương tính từ lần đầu tiên. Nếu mục tiêu đó đai dích 6 tầng thì phải chịu thêm 15% sát thương từ Cerulix. Hiệu ứng đốt cháy của Cerulix là một trong những hiệu ứng mà mình thấy là đốt cháy khó chịu nhất anh em nhé. Tại của Cerulix khá dài dòng, tuy nhiên chức năng chính vẫn là gia tăng nguồn sát thương cho chính nó. Hiệu sức gây sát thương mà Cerulix thường học ở cấp độ đầu tiên là Lava Plume. Điều này gây sát thương khu vực xung quanh, đồng thời làm cho đòn đánh thường tiếp theo của Pokemon này tăng 15%. Ngay sau đó thường học ở cấp độ 3 là Take Down. Chiêu thức này giúp Cerulix lướt tới và gây sát thương, đồng thời tăng 20% tốc đánh. Hai chiêu thức này chủ yếu giúp Cerulix farm nhanh hơn ở giai đoạn đầu, cũng như một chút sát thương kết liễu quái hoang dã khi đi lên. Tuy nhiên nguồn sát thương này là không quá nhiều. Hai chiêu thức mà Cerulix có thể lựa chọn ở cấp độ 5 là Bitter Blade hoặc Psycho Cut. Sau khi tiến hóa, một trong hai chiêu thức sẽ được lựa chọn làm chiêu thức gây sát thương chính của Pokemon này. Khi sử dụng Bitter Blade, Cerulix gây sát thương thành hình bán nguyệt theo một hướng chỉ định. Sau một khoảng thời gian ngắn cần để tung đòn. Trong thời gian tung đòn này, Pokemon này có thể di chuyển để đánh trúng các mục tiêu mong muốn, đồng thời giúp Pokemon này hồi lại lượng HP trên 50% sát thương gây ra và sẽ tăng lên 70% khi chiêu thức này nâng ở cấp độ 11. Hiệu ứng hồi phục này sẽ bị giảm đi một nửa nếu mục tiêu nhận sát thương là Pokemon hoang dã. Ngoài ra, khi lượng HP được hồi vượt quá máu tối đa của Cerulix, Pokemon này sẽ chuyển hóa lượng HP dư đó thành một lớp giáp ảo tồn tại trong vòng 2 giây. Còn đối với Psycho Cut, chiêu thức này tung đòn về phía trước theo hướng chỉ định, làm chậm mục tiêu và giảm defense của nó. Chiêu thức này sẽ được giảm 0,5 giây hồi chiêu mỗi đòn đánh thường đánh trúng mục tiêu. Take Down sẽ được nâng thành Phantom Force hoặc Flame Charge ở cấp độ 7. Đây là chiêu thức cơ động chính của Cerulix. Khi dùng Phantom Force, Cerulix lướt tới và biến mất vào bóng tối và không thể di chuyển. Sau 1 giây hoặc người chơi kích hoạt một lần nữa thì chiêu thức này sẽ lướt đến và gây sát thương lên mục tiêu, đồng thời làm chậm 60%. Nếu chiêu thức này đánh trúng một mục tiêu nào đó sẽ được giảm 40% hồi chiêu, và khi nâng cấp thành Phantom Force cộng sẽ được giảm thời gian hồi chiêu cơ bản của chiêu thức này từ 9 giây xuống còn 7 giây. Chiêu còn lại thì đơn giản hơn là Flame Charge. Chiêu thức này gây sát thương, lướt tới, đồng thời tăng 30% tốc đánh cho Cerulix. Chiêu này có thể dự trữ 2 lần và cần 1 giây để tung lại khi kích hoạt lần trước đó. Ulemu của Cerulix là chiêu thức rất đặc biệt. Khi kích hoạt, Pokemon này lướt tới phía trước theo phạm vi được điều khiển, làm bất động bản thân và các mục tiêu bị lướt qua trong 0,7 giây, đồng thời đánh dấu lên các mục tiêu đó. Sau 0,7 giây, các mục tiêu này sẽ bị nhận sát thương cực lớn 3 lần liên tiếp. Trong thời gian thi triển, Cerulix sẽ được nhận 50% miễn thương. Ngoài ra, nói thêm một chút, các đòn đánh thường của Pokemon này sẽ được cường hóa sau mỗi 3 đòn, hoặc sau khi tung bất cứ chiêu thức nào. Đòn đánh thường này sẽ giúp Cerulix lướt áp sát vào mục tiêu, đồng thời có 20% hút máu, tức là hồi lại 20% sát thương gây ra đấy. Ulemu của Cerulix mang lại sát thương diện rộng cực kỳ lớn và cũng có hiệu ứng rất là ngầu nữa. Tuy nhiên anh em phải sử dụng chiêu thức này cẩn thận nhé, vì thời gian hồi chiêu của nó không hề nhanh đâu. Ok, cùng mình phân tích điểm mạnh và điểm yếu của Cerulix trong phần này nhé. Cerulix có lượng sát thương rất lớn, độ chống chịu và cơ động khá ổn. Là một Oroder, Cerulix có khả năng tự hồi phục và tốc độ farm khá cao. Tuy nhiên hơn, để chi tiết hơn về các điểm mạnh vượt trội thì mình sẽ phân tích kỹ hơn ở phần sau anh em nhé.
Còn về điểm yếu, khả năng chống chịu của Cerulix không quá tốt như trên lý thuyết đâu. Ngoài ra, nếu Pokemon này hụt chiêu trong combat thì hậu quả để lại là khá lớn. Độ cơ động của Pokemon này là tương đối ổn. Tuy nhiên, khi đi lẻ nếu bị vây đông quá thì cũng rất là khó chạy, nên anh em hạn chế nhé. Với nhiều anh em newbie hoặc kỹ năng chưa cao thì mình không khuyến khích anh em sử dụng Pokemon này trong đấu hạng, tránh để làm bao cát, trở thành chỗ farm EXP cho team bạn. Về lối chơi, Cerulix có thể chơi như một Oroder băng càn, tuy nhiên không nên quẩy quá sâu, đặc biệt là khi không còn Unaimu. Nhưng lối chơi của Cerulix thiên một chút về Splinter hơn. Trong số những Pokemon mà mình đã làm thì Cerulix là một Pokemon đòi hỏi kỹ năng cao hơn và yêu cầu độ chính xác tốt hơn. Theo item thường được ưu tiên là các vật phẩm bổ sung chỉ số attack, hồi chiêu và một chút chống chịu cũng được. Và giờ mình sẽ phân tích sâu hơn về lý do mà Cerulix có khả năng được đột phá nhất ở vai trò đi rừng anh em nhé. Là một Pokemon rất yếu, trước khi đạt cấp độ 5 để tiến hóa và học chiêu thức quan trọng đầu tiên, Cerulix cần farm để đạt cấp độ 5 sớm nhất có thể. Là một Pokemon Allrounder, Cerulix có khả năng giao tranh sớm từ cấp độ 5 và lấy lợi thế đầu game cho lên được rank. Vì chọn Mr. Blade và Psycho-Cut ở cấp độ 5 thì Pokemon này cũng sẵn sàng giao tranh sòng phẳng với đối phương. Đặc biệt khi chọn Psycho-Cut, team bạn hoàn toàn có thể lợi thế sớm trong giao tranh 3v3 ở giai đoạn đầu. Sau giao tranh, sức ép của Cerulix lên Go Zone đối phương vẫn là rất lớn. Điều này làm cho các Pokemon cố thủ không thể phản kháng. Đây cũng là lúc mà bạn có thể stack attack weight và gia tăng khoảng cách về kinh nghiệm. Cerulix còn có khả năng phục hồi tốt cả trong và sau giao tranh nhờ đòn đánh thường cường hóa với 20% hút máu và bao gồm cả chiêu thức Mr. Blade. Nên Cerulix nếu bị tranh lên hoặc bị cướp phá Pokemon hoang dã đi từ rừng hoặc bị thoát cấp do các Pokemon đối phương xâm lăng vào thì trận đấu sẽ khó khăn với Cerulix hơn rất nhiều anh em nhé. Mr. Blade giúp bạn hồi phục tốt hơn so với Psycho-Cut. Đổi lại, sức mạnh ở cấp độ 5 sẽ bị thiếu bùng nổ hơn. Nhưng dù bạn chọn một trong hai chiêu thức này, bạn đều có thể áp lực vào rừng đối phương và chiếm hết các tài nguyên khi có lợi thế. Khi đạt đến cấp độ 7, sức mạnh của Cerulix can được nâng lên. Đặc biệt hơn với Phantom Force, khả năng sống sót cũng như gây sát thương của Cerulix ở giai đoạn này làm cho phía đối phương khá khó khi chạm trán. Khi này, người Pokemon này có mặt thành chấp 7 Altaria thứ 2 vào 7 phút 20 và Regidrago vào 8 phút. Lợi thế giao tranh sẽ dễ nghiêng về phía Cerulix nếu như cân bằng về số thành viên tham gia, bởi các Pokemon mạnh ở meta này sẽ khó địch lại với Cerulix ở giai đoạn này. Ở cấp độ 7 có lẽ chỉ có Melt hoặc là Dorio, Surfresh có thể làm khó được Cerulix thôi. Khả năng rush mục tiêu thì Psycho-Cut và Flame Charge sẽ nổi trội hơn nhờ khả năng giảm giáp và dùng basic attack liên tục với tốc đánh cao. Tuy nhiên khả năng này ở Mr. Blade và Phantom Force cũng không hề tệ, bởi khi Pokemon này lẫn vào bóng tối, Cerulix không thể bị khống chế và không thể bị dồn sát thương. Đây là điểm mạnh mà nhiều Pokemon đi rừng phổ biến hiện nay không có được. Còn khi đạt đến cấp độ 9, Unaimu của Pokemon này cũng làm hoàn hảo hóa khả năng đi rừng của nó. Unaimu của Cerulix giúp dồn sát thương sốc lên các mục tiêu chủ lực máu mỏng và còn là con bài tẩy giúp Pokemon này kết liễu các mục tiêu lớn như là các Regi hay là Groudon, Kyogre. Chiêu thức này còn làm khắc phục khả năng giao tranh yếu hơn ở giai đoạn cuối game. Vì vậy, dù bất cứ ở giai đoạn nào, Cerulix đều có thể phát huy tốt khả năng của nó. Đội chơi Mr. Blade và Phantom Force thường sẽ tối ưu hơn một chút cho Pokemon này và thường được lựa chọn ở các trận đấu rank cao cũng như thi đấu chuyên nghiệp. Vậy nên anh em ngại gì mà không vác Pokemon này vào rank và trải nghiệm luôn. Chơi nhiều anh em sẽ có độ thuần thục đủ lớn và có thể giúp anh em gánh team tốt hơn đấy. Ok, và video tâm điểm tướng hôm nay đến đây là hết rồi. Anh em nhớ like, share và subscribe để ủng hộ mình và giúp mình có thêm một chút động lực để làm những video tiếp theo hay hơn anh em nhé. Cảm ơn anh em.